Chú Hưng ơi, úi dồi. Vào đây không được gọi chú nha. Chú có vui lòng cho con hát với chú một bài không? Con hứa sẽ không làm chú thất vọng. Úi dồi kìa. Con tên là Jenny. Trời ơi. Con ơi, cái tông của nam với nữ khó lắm. Jenny là ai nhỉ? Con đang ngồi đâu đấy? Oh my God. Ôi trời ơi, xinh thế. Hello. Chào con. Em ơi, cho xin một cái mic. Con hát bài gì bây giờ? Chú không có thuộc nhạc thiếu nhi nhiều đâu. Không phải nhạc thiếu nhi đâu, chú đừng có lo. Ủa, con là người Sài Gòn hả? Dọc Sài Gòn vậy? Con là người Sài Gòn hay ngoài Hà Nội này? Dạ, Sài Gòn. Đi đâu ra đây? Con đi đâu đây vậy? Ra đi chơi hả? Đi. Dạ. Oh. Ok con. Con thích chú hả hay sao vậy? Dạ. Con thích chú hả? Dạ. Wow. Con là fan của chú luôn. Là fan luôn? Dạ. Con có xem bài Hello của chú mới ra không? Dạ có. Ok. Con coi hơn 70 lần rồi. À, trước đó thì con khá thích bài gì của chú? Soái ca hay là bài gì? Con thích nhất là bài Xin lỗi tình yêu của chú. Trời ơi con ơi, con có một bên lớn rồi, Xin lỗi tình yêu là sao? Trời đất ơi, con muốn hát bài đó luôn á hả? Dạ muốn. Ok. À, thường là con nít nó sẽ hát tông của nữ. Hưng la thì hát la thì rê. Rê được. Thử cho rê thứ nha. Cho em nghe rê thứ thử nha. Trời ơi, vậy thấp cho chú lắm nha. Anh nói sẽ đưa em đi suốt cuộc đời, mà sao không đưa được đoạn đường em đi. Anh nói sẽ ôm em khi gió đông về, mà giờ đây một mình em đứng trong mưa. Anh nhớ lần đầu tiên trông thấy nụ cười, ai quay lại giùm Hưng với nha, mà em trao cho người lạc đường yêu đương. Anh biết từ đây anh sẽ dõi em, dù con tim thật lòng với người ai biết. Anh yêu ơi, xin tha thứ, xin lỗi em ngàn lời, xin lỗi em, xin em quên đi những lời yêu. Anh đã trao cho em trong tận đáy lòng. Mưa ướt vai em hay nước mắt em? Cao quá. Anh muốn ôm em lâu hết đủ phiền. Xin hãy quên đi một giấc mơ buồn. Xin hãy quên anh một kẻ đa tình. Chìm trong say đắm.
Con ơi, con bao nhiêu tuổi rồi? Dạ con 8 tuổi. No, 8 tuổi thiệt á hả? Dạ. Trời đất ơi, có uống sữa gì mà 8 tuổi dễ sợ vậy? Eo ơi, 8 tuổi mà như vậy hả? Trời ơi, con vài năm nữa con lấy choáng ngôi của chú thì sao? Trời đất ơi. Sẽ là một đối thủ của nam ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng hoặc là một cặp song ca trong tương lai. Quý vị đồng ý không ạ? Một tràng vỗ tay thật lớn ạ. Quá tuyệt vời luôn. Bây giờ phải xin phép anh Đàm Vĩnh Hưng cho phép hai MC giao lưu với em bé một chút xíu. Bởi vì quá bất ngờ luôn khi trên sân khấu bất ngờ em cất giọng ca một cái là bên trong run rẩy. Em không thấy anh buông cả mic à? Coi như là bó tay. Đâu, con đứng ở đây, con đứng ở đây. Con đứng ở đây. Con nằm ở, đừng có xoay cái phần đấy vào phía khán giả. Đứng thẳng cái này đấy. Nha. Đây, một lần nữa con sẽ nói cho anh. Giới thiệu với lại quý vị khán giả một lần nữa, con tên gì và con đến từ đâu được không nào? Dạ, con xin chào tất cả khán giả, các cô chú ạ. Con tên là Thiên Nga, con 8 tuổi, con đến từ thành phố Hồ Chí Minh ạ. Con tên là Thiên Nga đúng không nào? Dạ. Vâng, và có một cái vẻ ngoài cũng rất là giống con Thiên Nga, rất dễ thương như này. Thế cho cô hỏi từ đâu mà có cái điệu cười hi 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 như thế nhỉ? Ấn tượng đến mức mà ai cũng phải bật cười luôn. Chắc chắn quý vị đang thắc mắc là con nghe nhạc của chú Đàm Vĩnh Hưng từ năm mấy tuổi mà con hát hay như vậy? Dạ, con nghe nhạc chú Hưng từ lúc mà con 6 tuổi. 6 tuổi? Dạ. Và con bắt đầu tập hát từ lúc nào? Dạ, bình thường thì con tập hát cũng khoảng 5 tuổi rồi. Nghe nhạc từ 5-6 tuổi mà nó tập từ 5-5 tuổi gì đó. Nếu như sau này có cơ hội chú Hưng mời con đi hát, con có sẵn lòng tham gia một show nào đó của chú Hưng hay không? Dạ có. Tức quá, phải sao mới được. Cái bài hát của tôi là kiếm tiền bao nhiêu năm nay nhá. Bạn lên bạn hát hết, chiếm hết cả khán giả thế là nào. Cảm ơn con. Con lát hồi cho chú xin số điện thoại đi. Dạ. Được không? Con xin bằng lòng luôn. Thưa quý vị, một lần nữa. Nha. Dạ. Con biết xin điện thoại, lát hồi chú ra ngoài đứng trước cái chụp hình với lại bán đĩa ngoài đó. Con dạ. Đưa cho chú cái CD, cái số điện thoại nha. Dạ. Đi làm với con. Một tràng pháo tay để cảm ơn bạn Thiết nha. Cảm ơn con nha. Trời ơi, ở đâu ra mà đẹp mà hay vậy trời. Trời đẹp, tên đẹp mà lại hát hay nữa đúng không ạ?